Nó là chủ quá rồi. Số 2 MBH. Hello, hello chào nhá. Đọc đúng giờ ha. Này 10 rưỡi có like đúng không? Mới lên thấy mấy ông kia livestream cái ủa quên, mới nhớ là 10 rưỡi nay có like. Tay bù. Ok thì chúng ta cùng, và nó không đăng gì hết. Ý có ở đâu ta? YouTube hay là Twitch ta? 7 phút nữa, ok đúng rồi, 10 rưỡi. Vô game xíu nha. Sáng giờ chưa kịp chạy. Ây à, what the fuck. Ok. Câu quá, bệnh vẫn chưa khỏi hẳn à. Ui, bệnh gì dữ á. Tôi nghĩ là bệnh một ngày thôi á, thì sau khỏi à. Nếu mà thì ông uống thuốc giảm sốt đấy. Uống thuốc cỡ buổi trưa ấy, ăn cơm xong là uống trưa với tối. Tôi là tôi bệnh một ngày tôi khỏi à, chứ không có bệnh đến 1-2-3 ngày đâu. Kiểu bữa đó bị chóng mặt hay là sốt đấy thì uống thuốc cỡ buổi sáng, buổi trưa ấy, buổi trưa uống rồi buổi tối uống là xong khỏe. Uống thêm nữa là toan rồi. Uống thuốc giảm sốt đấy, chứ đừng có uống Paradol. Uống thuốc giảm sốt đấy. Ra mấy tiệm thuốc mua á. Mà mùa này dễ bệnh ha, mùa này mưa nắng đồ, bắt đầu mưa nắng đồ dễ bệnh lắm. Năm phút nữa ngồi mình farm xíu đi. Thằng này phụ của tôi. Ui rồi. Hello mì tôm nhá. Trên mắt nắng to mưa. Hôm bữa Sài Gòn mẹ đang nắng vãi lìn ra mưa đây. Vãi. Mẹ. Đang nắng mẹ đẹp với bill á, tự nhiên không mẹ mưa. Sáng nay cũng mưa. Mà không có nắng. Sáng nay cũng mưa ngoắt đi. Nghe nói số bạc mạnh lắm, mạnh vừa thế mà anh có roll. Mà thế ra có roll không mà. Có anh roll mà, anh roll ăn này nè. Anh này em build silly khá là ngon ấy. Giờ đi farm nông vết tích. Qua được qua nói chơi là ngon. Đúng rồi, mình phải farm thì nó mới ra đúng không, mình không farm thì làm gì ra. Có mấy ông bảo á, là đi farm nguyên liệu trước ấy, nâng cấp nhân vật trước. Tôi đi ngược lại. Tôi đi farm nhân vật trước xong tôi mới nâng xong. Game mày offline mà mình thoải mái gì, lo gì. Và phun xích thương bạo. Ui thế là ngon rồi, thế là ngon rồi, đẹp rồi. Nó mà vô phòng ngự hay là chính xác hiệu ứng thì đi HP cũng được, la cũng cần HP. Phòng ngự thì cũng được nhưng mà phòng ngự flash thì hơi to. Flash thì chính xác hiệu ứng là cút luôn. Công kích phá nữa thì đẹp. Em chưa farm đến nhân vật mà đi farm đột phá trước rồi. Thì nói chung là người thường sẽ là đi farm đột phá trước.
Còn mấy đứa nghiện nghiện á thì đi farm thánh như vật như anh chẳng hạn. Anh farm thánh như vật trước. Kháng hiệu ứng cũng ngon. Kháng hiệu ứng ngon, kháng hiệu ứng ngon. Vì chính xác hiệu ứng là đi á. Đúng rồi, kháng hiệu ứng cho khỏi bị khống chế hay là bị đóng băng hay là bị thiêu đốt. Bị đóng băng, thường là bị đóng băng rồi đó, hoặc là bị chói lại CC ấy. Đỡ mấy cái đó hơn. Tôi cũng chưa có Clara nữa. Chính tôi thì có chấn của Clara mà chưa ra nhân vật. Quay banner thường nổi chấn mà chỉ có nhân vật xài. Thêm gì nữa mà em xin luôn. Giày thì chắc là cỡ là phòng thủ đúng không? Giày Clara là phòng thủ là đẹp. Cái giày phòng thủ. Về tấn công hả? Về Clara full tấn công hả? Tưởng là nó scare theo phòng thủ. Tấn công có phòng thủ được. Tấn công tỷ lệ sát thương. Thề luôn, kiếm cái gì tấn công khó vãi bìu. Nói chứ kiếm cái gì tấn công thôi thì mẹ đi ra toàn phòng thủ HP. Quá nó cày. 29 rồi á. Hello. Rồi like chưa? Ai đừng nói sủi nha. Hay là phải lên Twitch ta? Twitch TV à? Tết tôi cũng like nè. Hả? Chị chính thức coi luôn. Shiba. Rồi. Có ông đòi một ca đá. Có 10% điểm thương mà còn gì phòng thủ. Tại tôi sợ là nó bị sốc đam ấy. Vậy tấn công hả? Ngoài ra cũng vẫn dùng tấn công. Đây, tweet. Mở. Đây, bật 2 nền tảng luôn mà không like là cút nha. Rồi 10 rưỡi không thấy like. 1.000 đá. Alo. Thời cam ơi, đi mơ mày lại bị lừa rồi. Mở scam chúa. Mà chưa bao giờ thấy mi chó chơi kiểu này à. Lừa ác. Gì nữa? Ai chịu chịu lên đây không có đặt lịch like hay là cái gì, tôi thấy nghi nghi rồi. Mẹ ông tên ha, ông kia cũng đang like mà. Đây nè, ông ngày hôm qua cũng đang like nè, quay tin room nè. Bái bìu á, chưa thấy like. Đây sáng sớm nha, được đường chơi vậy nha, đi 1.000 đá nha. Đậu 1.600, 10 nháy. Ủa sao bên này không? Của hôm nay có ta? Team Battle Festival. Điếu có. Ê bên ông tên Hà cũng bị đó này. Đi mà lừa. Lừa. Này là phải ăn 1.600 đá ông ơi. Điệp mà mẹ ông coi ông tên Hà điệp bị quá lồn thôi đú quá. Oh shit. Ai cũng bị lừa hết. Có chưa?
Ôi kèo này mày bị chó mày điếu điếu luôn được rồi. Tóc. Ủa mà hôm nay 27 mà bro. 27 11 rưỡi UTC cộng 8 thì bên mình UTC cộng 7 là 10 rưỡi. Đúng mà. The fuck man. Ơi ê coi. What the fuck? Nó tải video. Vãi biểu. Nó tải video chứ nó đi có like. Đòn chưa? Thôi coi video nha mọi người. Cô đi có bịch này thì không có phụ đề ông ơi. Dấp. Mà hứng thế. A mysterious Stellaron burst has occurred aboard the Xianzhou Lafu. Today, we're lucky to have with us in the studio the Lafu Skyfaring Helm Master. Ủa, nếu có phụ đề tiếng Việt nữa. Trừ lương. As Mr. Lotcha, có tiếng Anh nè. traveling merchant currently staying on the ship. Biết like. What's the latest on the Lafu situation? Cày váy bill. Rồi like dữ chưa? Cái này là like hả? Mờ mày bóp video lên like. Dịch để tôi hiểu. Ok để tôi dịch. Tôi bị kẹt ở Lufu Cloud. Cái cảng Lufu. Nhờ những kỵ sĩ Cloud. Còn Mỹ sao toàn mấy từ cức. Ai quên một tí. Mấy cái này thì chắc nó đang xàm xàm rồi. Tiếng mấy cái quan trọng tôi sẽ dịch nha. Mấy cái này nó nói xàm xàm. Cái địt mẹ còn đi có tiếng Việt kìa. Trừ lương. Blade và Kafka. Chắc nó đang nói cái đoạn mà hai này trốn thoát. Cô đang nói về cô gái hacker đúng không? 6 bạc đúng không? Cô ấy đã hack vào hệ thống Xianzhou. They say she like to leak behind. Như thế này. Hack luôn rồi. Hack luôn rồi. Đây rồi. 2.5 điểm tiếng Anh kìa. Đậu. Tại vì mấy cái câu này nó sầm sàm quá. Tôi dịch được nhưng mà tôi lười. Tôi kéo cái tiếng cao to xíu. Not what we're looking for. It's a bait signal. Đồ. Hay đấy. You can challenge the space station. But challenge me? Cái này hôm ngày qua có rồi. Welcome to Billabong's History and Culture Museum. Chào mừng tới bảo tàng Bezel. As you can see, the interior như bạn có thể thấy. brand new. Cái gì đấy? But we're in a bit of a bind. Our Này giống cái exhibit bảo tàng trong was kia. stolen. Chắc là phiên bản sao gặp được anh trai này. Rồi lưu cha. Let me take a look. So these are the Mơ mày post video lên. Đó là chim. Let's settle this. Enough talk. Have it. HD tôi thấy nó hơi mờ. Còn đi có 60 fps cơ. Một điểm trừ nữa. Mơ mày 2023 rồi đi có 1080 60. Cho làm video ẩu thì cái. Đây có chuyện lúc mà đánh lại Jin Liu. Chuyện chinh đấu với lại Jin Liu. Ê, cốt. Từ để tôi note lại. Coi như mình đang coi live đi. Biểu. TX ok.
một code ghim. Nghĩ đúng không ta? Chắc đúng á. 100 đá với lại 50.000. Ui, 50.000 tín dụng. Má bây giờ nhìn điểm tín dụng mà thèm luôn á. Úp mà không có để úp ấy. Bị chó lừa quá. Ra mừng nữa là bot video chứ nếu có like. Kiểu bố mày like rồi, bố mày điếu like nữa. And whether or not your world has a day-night cycle. Good morning, good afternoon, Chào buổi and sáng, good chào buổi evening. trưa, chào buổi tối. As always, The fuck? it's your host and good buddy Albert. Welcome to the Tôi là Honkai Albert. Star Rail version mừng tới Honkai Star Rail 1.1 phiên bản Galactic 1.1. Roaming Special Program. Oh, good to dạ be vâng, Việt here. Nam bị sao? Today, we've invited three special Tôi đã mời guests to 3 be vị with khách us on mời the đến program. với chương trình. Introducing. Giới thiệu Hi nào. guys, my name's Melissa Fun, and I voice Silverwolf. Hey folks, Okay. my name's Craigley Thomas NVIDIA and I giới voice thiệu. Law Cha. Hi everyone, I'm Dawn M. Bennett and I voice Yukong. Pleasure to have Bennett. you with us. Phải đi. And now, without further ado, let's get straight into Honkai Star Rail version 1.1. Hello Mizuki á. What's new, Craig? Con code Well, rồi. judging from the trailer Giờ we đang just coi- saw, it để looks coi like để all lấy code. three areas got Thật ra là some có thể tua được updates. lấy code Current nhưng mà Space Station, mình coi cho nó lịch Belobog, sự. and the Xianzhou Luofu. I don't know if you noticed, but Silverwolf got the first bit of screen time. Just saying. Speaking of Silverwolf, I Nói về hear our Silverwolf, notorious số bạc. Stellaron Hunter is planning another visit to Genius sunset Society Stellaron. territory soon. Let's take a close look at this little troublemaker. Yeah. Đây, giới thiệu về số bàn. Ngày qua thì có coi. Gắn ngón giảm điều bút phòng thủ gì đó. Thì nó là bị nớp rồi. If I'm not mistaken, Rồi số the bạc first time we không biết lấy saw được this không rồi. mysterious girl It's was sweet. back at the Không start lờ of thì the hấp story. tối. That's right. Bennett. It's hard to keep an air of mystery when Đúng you're rồi, the xem như first giống one live on the stream á. scene, but... I think she couldn't have timed it better. I think you couldn't have timed that better. So, what role does Silverwolf Thì vai have trò của within Silverwood ở Stellaron trong Hunter? Stellaron She's a sang super Stellaron. hacker, essentially. Gọi là siêu Lots of hacker. technical know-how. If you've got a hack, she's got your back. It's kind of scary how good she is. Yeah. Hacking the surveillance system on her to space station? Not easy. nhầm That's how she located the Stellaron. Let's not forget the Xianzhou. She hacked into the Luofu's systems and guided the Astral Express số bạn crew với cấp onto ca. the ship. Hey, you Dễ mà. guys know Không that lờ thì this is có all thôi. pretty illegal, right? Rồi ra sớm. Yeah. Cứ vô I tôi là guess what tôi we're cho trying mấy to ông nổi say sớm á. is Silverwolf is capable of breaking through any and all defense systems. That's why she's useful Hay to là the từ đá để mình Stellaron chơi. Hunters. Ông 2k từ đá 10 nháy nổ nữa bây giờ. What's with all the gaming 10 paraphernalia? nháy lại nổ nữa I've been thì, meaning to ask that too. bình luôn. A console here, controller buttons there. It's a vibe. Well, this probably won't come as a Cảm ơn em surprise nhiều to nha, cảm ơn em anyone, nhiều nha. but she's a gamer. Cái In mát fact, vãi bìu. she sees Cảm ơn the em nhiều nha. universe as a game in itself. Đầu tiên And sẽ xấu she's là playing to win. có kho luôn ấy She chứ. actually uses a lot of gamer slang in Anh thà lấy anh conversation. su sang anh Not đánh còn everyone sướng picks hơn up là on anh it, cầm though. con hiền anh vô anh. Got Trời, it. phá giáp ngu quá So đấy. fair to say she's kind of a nerd. You Kiểu Nguyễn could Cúp. say that. Su sang She's ngon hơn nhiều. also not great at socializing. Really? Huh. She always struck me as pretty outgoing. Thề I luôn. guess she does have a lot of friends. Hold up a second. She's an Có sự sang một outgoing đủ đánh. nerd with poor social Số skills bàn and a là lot of phụ luôn friends. chibi số bàn. That's quite the combo. There he is. Well, if you struggle to make friends, why not create your own? Melissa, you're talking about imaginary friends, right? I'm not sure that counts. Oh. Okay, let me explain.
I'm talking about the AI modules in her Mô hình weapons. AI See these little guys on vũ her khí của cô character ấy. artwork? That's friend. There's devil. À, This là one mấy over con here is chibi vậy. white collar. Oh, and this one's servant. Đang hay Oh, mạnh mà. they're so Đòn hiền cute. nữa. Đòn hiền mạnh. Yeah, Mai mạnh they're hết. pretty adorable. Cũng mạnh á, When nhưng mà mai mạnh. Silverwolf talks about her team of professionals, she's talking about these guys. Hold on a second. Số bạc cứ như Since nhỏ when nào did bên AI Honkai 3 become so adorable? Ronja đấy. Clearly, Con we're da making bên it Honkai real Bắc. easy for the machines to take Ronja. over. It's thanks to Silverwolf's Ra hacking ở thế skills ở that she's been và able to dòng thời forge gian such này a là sẽ fearsome có hai reputation at such a young hai đứa age. là một Ronja, Let's một take số a look bạc. at his strengths. Well, Hai đứa thì mạnh y chang nhau. Silverwolf is a quantum type character following the path of nihility. She can apply different debuffs to enemies to Different improve her debuff. allies' combat Sẽ superiority. gắn In loại particular, debuff khác. her skill can inflict a weakness on enemies. The weakness she inflicts matches a random ally's attack type. Kiểu như là nếu như con đó nó có một cái điểm yếu trong team có một con có điểm yếu rồi á, thì nó sẽ gắn một cái ống khác thôi. Gắn một cái ống không có điểm yếu trong team mình ấy. Exactly. In addition, every one of Silverwolf's attacks has a chance of inflicting the enemy with a random bug. There are 3 kinds of bugs, which reduce the enemy's attack, defense, and speed, respectively. Okay. And outside of combat, Silverwolf can use her technique to attack an enemy and enter Lúc mà battle. biết kỹ Regardless of bắn enemy vô. weakness, she deals damage to all enemies and reduces their toughness. If Hay nè. Silverwolf breaks an enemy's weakness with her technique, it triggers the quantum weakness break effect, right? Chứ cơ. Yes, that's right. What else was I going to mention? Her ultimate. Silverwolf's ultimate has a high chance of Giảm reducing the enemy's phòng thủ defense của in đối phương. addition to dealing damage. I love that animation. It's like something out of a rhythm game, right? See, I'm starting to see what you mean by the universe being Nó a số bạc phải game tinh to hồn her. hải mạnh không? Anh nghĩ là mấy con support này tinh hồn Doesn't một stop tinh there hồn không đủ either. chơi Did I em ơi. mention her ability names? There's Tinh hồn system 2 thì warning, cũng allow ngon nhưng mà changes, anh nghĩ là tinh hồn 1 không là awaiting đủ system chơi. response, force quit Tại vì program. Oh, you get the cái bộ picture. kit của sao bạc chủ yếu là gắn Was there one ống called với a lại 10% cây giảm phòng guarantee? thủ. Or how about single Nó war có đến nỗi miracle? là phải gọi là nếu mà tinh hồn 2 thì ok, nhưng mà tinh hồn không là vẫn chơi được. Sadly Chơi, not. chơi vẫn ngon. Her ultimate's Vẫn called nổi là bị phế. user banned, though. Oh, I know what that means. Banned out of existence. Yeah, I guess the scary ultimate needs a scary name. Well, it's time to move on to the Ây da. mysterious visitor. Chơi vui vẻ. Lucha, the Sao bạc traveling hả? merchant. Trời ơi, đua cha. Cha bút hơi bị ác luôn. Này qua coi tiếng Trung hiểu gì á. Anh cha Straight bác off the hồn. bat, man knows how to dress. Elegant look, gentlemanly Làm nhớ demeanor. đến 4 anh cha điên bác hồn. They say he's hiding a secret. What do you Đây think? giấu một cái bí mật Good gì đó. guy or villain? He tốt hay seems là tội very phạm? suspicious. Really? How so? Well, imagine some guy waltzes into your hometown dressed like an aristocrat from another planet, but he knows all the local customs. You'd be a little taken aback, right? Hey, I think you're being a little hard on the guy. Some tourists do their research. Uh-huh. Well, don't you Tại think sao? his healing abilities are a little mysterious? They came in pretty handy Bị during quá the hồn Stellaron bị crisis. cốc vô cái đầu mấy lột quá. I mean, if I'm a traveler merchant, I'm gonna want some Kiểu first hình như aid nó được bút skills á, under xong my nó cốc belt. vô cái đầu một cái It's a là dangerous mất hết bút. career. Career, huh? Are you sure that's how he makes a living? Gõ We cái haven't đầu. seen him trade a single thing. Well, I feel like Wow, this guy Mizuki already made his ơi. fortune. Tôi đây Maybe coi đây, tôi lấy code traveling mà. merchant is just what super rich Ông vô tourists chơi, like to ông tell chơi nguyên cái hết tất cả code Jeez, luôn. you guys have an Mà answer for everything. tính nào. Is this the Lacha fan club or something? Mình phải tôn trọng người. Mình phải Well, tôn what trọng about the coven người he làm carries video around with chứ. him? Nothing out of the ordinary. Nếu like here, nó right? chơi mẹ nghiêng cái video. Yeah, you got me there. Yeah, that's suspicious. I'm not so sure. Everyone needs a conversation starter, Tốt right? thôi, mày cầm cái Especially like. traveling merchants. Thôi, Think about thì it. cái này đi. If you walk past this Rồi guy, lỡ. the coffin's gonna draw your Sao mình- attention, mình right? chơi You'll mình, probably ask him about it, and before you know it, he sold you a new set of shower curtain rings. You know something?
Does that kind of make sense? Pretty smart. I see. Thì đúng là ở đâu cũng hiện mà And mình if đang you tôn find trọng people are in người. need of a few shower curtain rings, I happened upon the Vừa làm finest video. collection of authentic Xianzhou bathroom wear. Beautiful stuff. Low prices too. Touching the original Bắt còn thì question chứ. here. Is Lao Cha a good guy or villain? I don't think we have enough information. All right then. Tôi chỉ biết là điệp mỹ Guess Oppo. all you trailblazers have to make up your own minds. So, why don't we take a look at his ability? Ooh, now we're talking. Một kỹ năng. Lao Cha is an imaginary type character following the Số path ảo. of abundance. Following For a the man path. with medical Thứ gì? knowledge, it's not surprising that he's strong on protection. He can offer healing to and dispel Healing. debuffs from his Hút máu allies. và For example, Lao Cha's Giải skill debuff. can restore an Giải ally's debuff. HP. When the HP of any Ồ. ally falls below a Là certain hồi vừa hồi máu vừa percentage, giảm Lao debuff Cha luôn. Ví dụ uses có his một skill debuff on gì them của without bên kia nó consuming giải any luôn. skill Vừa points. hồi máu vừa This giải. effect can be triggered again after a con set mẹ number of á. turns. Chạy bá Emergency vậy. healing, huh? Important for team survival. Sure is. After Rồi, đang unlocking cố a là đang special coi stream trace, này. using Lao Cha's Từ từ skill thôi. also dispels a debuff from an ally. Thế tôi gắn mị hết Using code Lao vô Cha's cho nó nhanh ultimate, đúng không? Death Wish dispels one buff from and deals imaginary Thôi lỡ damage rồi. to Lỡ. all Dạ em enemies. thấy rồi. In other words, if you've got an enemy that's always Phần buffing tại themselves mi chó or mà. debuffing your allies, Bữa sau Lao like Cha mẹ has an đi chơi important gắn role to video. play. Precisely. Thề And luôn here's tôi something vậy else. tôi mất hứng. Every time Lao Cha uses his skill or ultimate, Cái he con grants chó với himself build. one stack of Tao thất Abyss vọng Flower. Now, when the Abyss Flower reaches a certain number Không, of ngon hơn stacks, Natasha. Lao Cha deploys a field against the enemy which lasts for a Không biết là set nó number giải of bao nhiêu turns. debuff. When the field is Hồi active, nãy nó kêu allies là recover a bút set amount bút of có S HP và whenever hình như they nó make giải an attack. nhiều lắm á. And that's not all. After unlocking a special trace, attacks against Có 6 điểm bút enemies địch in nữa, the ví dụ mấy field con mà can hay kiểu restore bút ally như HP. như con này cha hàng. Cool, it's Con này là nó like a có cái force skill field là of hay bút tấn healing. công này. During Đi exploration, đuôi cha nó when gõ Lao cái Cha bị mất uses hết his bút. technique, Mercy of a Fool, his Ngon field á. will be immediately Nguyên mấy con hay bút generated tấn at the công mà start để of the đánh next mình battle. á, kiểu theo lượt dài á. Con này vô nó gõ Mr. cái là Lao mất bút. Cha, mysterious origins and extraordinary skills. Ê, cái nhạc này giống Genshin vậy. Cái lùm mi. Nghiệp nhái. Nhạc này Genshin rồi. Nhạc giống Genshin vả. There's somebody else here we gotta Cái get điệu to. của nó giống. I'm talking about the elegant, sky-faring Hellmaster Madame Yukong. Con này khá About mạnh. time Nó too. yếu đâu. Well, Nó from support mày commerce, vừa đam cargo, vừa passengers, máu vừa all giải the way đi through to the Air Force, the Skyfaring Commission Nhưng is mà in có charge người of không all cần thôi. matters relating to flight. Yukong is the head of that commission, so the above falls right under her remit. Nice. Speaking of flight, it seems like star skiffs are the most emblematic means of transportation on the Xianzhou. Nghe giống vậy, nhạc bên ly they're a ghê. common sight in the Xianzhou skies. Những cái điệu You y chang. can fly them, right? I'd say she's pretty handy Yeah. with a star skiff. When she was Yeah. young, it was Yukong's Nhưng mà flying những cái skills mô that đồ saw her của promoted by the Yukong general. tôi That's how thấy she nó joined the Skyfaring hơi Commission. hơi She lệch soon đấy. became an ace among the other pilots. Nó không cân đối lắm. Mấy ông nào nghĩ That's gì không? not the story I heard. Cái mô đồ của Yukong All thì right, nó hơi you cao got với me. lại nó hơi lệch. Here's the director's Nó phải cut. làm thấp thấp một xíu Yukong với ran lại 6 red lights in a row. đó She một was xíu là dragged ok. straight in front of the general and Nhìn nó hơi I lệch get đúng the không? picture. Sometimes rebels get Các bạn noticed. mới gặp Yukong rồi mình thấy có You're vấn đề. only young once. Không biết là có được bút Six hay gì. red lights, huh? Disclaimer, trailblazers, don't try that at home. Banner support. Thì 1.0 là The hai rebellious streak might be a hai thing đứa of the past. DPS She's still rồi. as sharp as Thì ever. 1.1 sẽ là support Tom, để hỗ give us trợ a hai đứa. rundown. coming right up. Yukong is an imaginary type character Bà following được the support path luôn of rồi. harmony. Her skill Emboldening Salvo grants her 2 stacks of roaring bowstrings. When roaring bowstrings is active, the attack of all allies increases. Yukong Tăng loses attack. 1 stack of roaring bowstrings with every allied turn. In other words, Có một tích stack nữa. Yukong's skill can increase allies' attack for 2 turns. Tăng tấn You công got it. 2 lượt. During Rồi đây exploration, rồi. using Yukong's technique increases her Mở movement skill speed chỉ map. for a set time. It also allows her Ai to cầm obtain Yukong với 2 build stacks lên of bị roaring chỉ map. bowstrings at the start of the next battle. Hay Sounds like a good recipe for Có mẹ chị shaking map off này. enemy pursuers. Using Yukong's basic attack triggers her talent 7 layers, 1 arrow, Mẹ game which thì deals ra trừ bao additional nhiêu map damage mà nó có and chức năng chạy increases map the rồi. toughness reducing damage of the current attack. This Giống effect gì can be Lan với triggered Bill. again after a set number of turns. Ah. When Yukong unleashes her ultimate, Diving Kestrel,
She deals imaginary damage to a single target. Cô ấy gây ra lượng sát Roaring thương Bowstrings lớn is ở một kẻ active, địch its effect is enhanced, increasing the crit rate and crit damage of all và allies. The tăng days on the front lines may be over, Từ từ, but từ từ. Yukong's rate and crit damage tăng tỷ lệ với sát thương bạo cho tất cả như đồng minh nè, vải of all build allies. Her days on the front Được lines nha. may be over, but Yukong's là bắn skills quy didn't là go bắn anywhere. anti là Maybe one day tăng sát thương we'll luôn, get to see her tỷ lệ take với lại flight crit once rate, again. crit dam. Ooh, here's hoping. Man, we're really spoiled for choice with these characters, huh? Đây Still, let's not forget what else we've got coming up. đấy, coi cái này mới hiểu chứ. Version 1.1 Coi kỳ will be biết. welcoming 2 brand new light Rồi. cones to the warp. Nói ánh sáng của First up, hai incessant rain. Bubblegum in the rain, huh? That's a mood. The bút silver ngon wolf á, còn energy chi bút is không mà strong E in bút this one. tấn công, You got that right. So we don't want Quy to title the R room. thì bút So còn T thì bút true. She's like, tỷ lệ I sát told thương bạo. you, Kafka. I'm gonna tidy it. Ngon. As soon as version 1.1 finishes downloading. Là mấy con chỉ số ảo nữa thì The second light mình luôn. cone is the path of abundances, echoes of the coffin. See, it looks Echo of like the a coffin. snapshot of Lacha talking to the nghe đồn Iron này Oh, cho it's like some kind of thorny vines are emerging from beneath the rôn lid. trắng của So many questions. Lua I get cha. a sense of mystery Không and rôn nhân vật mà rôn elegance, trắng đúng but không? there's also a kind of tenderness and fragility here. Don't you think? Biết một trắng Lua cha bút gì Well, nữa. one thing's for sure. Nè, chỉ giới If thiệu people về weren't curious hình about ảnh. La Cha's coffin yet, they are now. Just a man in Chưa his biết là hiệu ornately ứng như thế nào. decorated vine-producing coffin. Nothing to see here, folks. À bị đây à. whatever you Thì say. tôi đang nói ông mà. Check this out. During the Rồi, first banner. phase of version Banner đâu? 1.1 in the character warp, Đầu là contract có zero, đần hen, yeah, bước, Trailblazers can obtain the Asta, limited 5-star tạm ổn. character Silver Wolf. servo. During the same phase in the light May cone mắn. event warp, the drop Nói chung là rate chơi of the được, nhưng mà 5-star light cone and người ta incessant tôi chỉ cần rain servo will be lắm. boosted. Now during the second phase of version 1.1 in the character Dù warp con ngon Lake này. Pursuit, con với Trailblazers can Bella, obtain Bella the cũng limited được. 5-star Bella. character Lacha Nguồn quyền and xui. 4-star character Yukong. And during the same phase, in the light cone event warp, the drop rate À, of không the ngon thì có khả năng 5-star gợi ý. light cone Không, mà tôi echoes nghĩ of là the ngon ấy. coffin will be Mà boosted. Lua cha đã có bút ngon And thì forgot chắc to chắn cái chấn của nó cũng phải When OB version lắm. 1.2 rolls around, Trailblazers can take part in an in-game event to obtain the 4-star character Yukong. Đây, for- cái này nó nói này. When version Khi mà phiên bản 1.2 ra sẽ được 1.2 rolls around, tặng một em Yukong. Trailblazers can Đấy, take nên part in an in-game mọi người mà event không to roll được obtain Yukong ở the bên 4-star character banner Lua cha á, Yukong thì for 1.2 mới có free. Yukong. Sick. Details for this event will be announced Okay, through official okay. channels in the not too distant future. Chấn Lua cha thế nào vậy anh? Awesome. Anh không biết, nó không nói hiệu ứng là cái gì hết. Let's Nó take chỉ a đưa break cái for a hình minute ra. here, but when we get back, Chắc phải chờ we'll be ra talking version 1.1 mới biết được. 1.1 events. Rồi, code 2 và có ghi trên kia luôn. Mọi người nhập code đi nhá. Nghe. Được 100 đá với lại 5 điểm kinh nghiệm tiếp. 5 sách tiếp. Vậy là 1.2 được free một Yukong. Ngon. Phụ vẫn lấy được Yukong. Có thể skip, nếu mà ông nào không quay có thể skip được. Yên lửa. Rồi trời câu hết nhầm lầm luôn. Ngữ rung thường ra chấn Himeko và rung chấn Suli là đợt ra chấn Himeko. Ui dạ. Ui rồi chấn mình là xui lắm á. 75%. Welcome back, Trailblazers. New characters and light cones aside, version chấn chưa bao giờ lọt tại 1.1 sao? has lots of events and gameplay updates. And a little Đâu có bird filler. told me there's an event Là anh connected bỏ to gạt đó Silver rồi. Wolf on the way. I heard the same Lệch thing. ra At the start of the story, lệch Himeko Kafka vì and chấn hero Silver 2 Wolf lần thì invaded hơi Herta to. Space Station. Kafka's mission was to awaken the Trailblazer. Silver Wolf's mission Chibu. was to help Kafka infiltrate the space station systems and locate the hidden Giờ stellar. lại giới thiệu cấp ca. But that wasn't enough for Silver Wolf. I can believe that. She's been on the IPC's wanted list for as long as I can remember. During the invasion, she left behind some kind of
digital graffiti. Just her way of letting everyone know Silverwolf was here. Way to rub it in their faces, Silverwolf. Cơ này lỏ hết. Still, artists need an outlet. This all sounds like classic Silverwolf energy to me. Oh, I forgot to tell you guys the name of her Không có homeworld. Himeko mà có 2 trống rồi. Kind of fitting, Luôn. don't you think? Ai xài? No way. Số vô Afraid xài. so. I Họ think she ta. was destined for this họ kind ta of xài được. behavior. Anyway, in the Star Hunt game event, Yeah, the it's Trailblazers game. receive an invite from the space station's Star Hunt network game. security engineer, Leonard. They have to Để help đi sang. Leonard locate the digital graffiti hidden across the station and uncover the secrets inside. Wait, xấu. there are secrets hidden 7 inside tiếng the 6 đến 19 graffiti? tháng 6 là But if it's all có digital... Oh, I 12 bet ngày. you need to hack into it or 2 ngày để something. làm sự kiện. You might be right. We also get to meet a new Genius Society member, one of Madame Herda's collaborators, Tướng quân cho ông Screwlum. dùng. Mà He'll tướng be quân xài helping nó the cũng Trailblazers không too. mạnh lắm. Wait, haven't we Tướng quân seen xài Scroom chống before Himeko không somewhere? mạnh nhiên. I think we saw a hologram portrait of Hơi him in đầu á. Herda's office. He's a robot, right? Đây A là robot. robot Genius Society member. Interesting. I bet Này he's chắc got a về few sau mới có hacker skills banner. up his Chắc chắn là sleeve. có á. Nhưng mà If về he's sau helping us out too, không biết là I'm phiên sure bản we'll nào. be fine. You know what I found out? Silverwolf and Screwlum actually faced off against each other once. You can see a snapshot of their fight in the đi We của Will chủ mô Meet phỏng Again có light tinh hồn mà. Oh, okay, Screwlum, looking Ai kind phải of chắc cũng handsome tinh hồn there. 3, tinh hồn 4 Geez, his rồi. portrait really doesn't do him justice. You know, Ai mà roll ra nữa thì lên tinh if hồn you 5 and the cũng có. Lyco need a moment here, the rest of us can head out. Tinh hồn 6 rồi. Handsome robot. I guess this event will be the second time Screwlum's come up against Silverwolf's mischief then. Old enemies locking horns once again. Ooh, guess it does kind of feel like a rematch. I gotta mention that graffiti again. Anyone else feel like it'd make for a good tattoo? I feel like some of these characters could pull it off. I don't think that But feature's someone coming to Star Rail anytime soon. Oh, what? But I did hear that the designs are collectible. The Trailblazer can apply them to in-game surfaces có and take cái photos sticker with the nữa. artwork. So cool. Nice. Giấy sticker Collecting chụp the hình. graffiti designs also allows you to Đây, unlock the cái limited chân 4 4-star sao light mày cone có thể bắt cúp before được the cho cái chân tutorial mission của starts. Complete the event mission của to số bạc. obtain Always Không cần Smiling. nghĩ số bạc không cần rút chấn đâu, Exchanged in the cầm này event shop bật 5 for thôi limited đủ xài. light cone, Ngon special quá. superimposition material, as well as Mấy game như stellar này jade. DVF nhiều lắm. Hey, that's another Video good-looking support light là cone. nhiều. Not to Thì change the quy tắc subject của or mi anything, chó but là I gotta support luôn ask, làm is luôn that luôn có chỗ đứng. Albert merch DVF I'm dễ seeing dễ over bị there? Ameta. It looks so Chỉ fun. về sau nhiều đứa Ameta. Cứ roll cứ nhắm có là support hàng ngon thì cứ roll. Why don't I Về sau introduce thì you to the HyperX's merchandise chắc chắn là department? nó sẽ hữu dụng cho If một you vài guys đội had hình. your own merch, Kiểu they'd be nó không sold bao giờ out nó in no bị time. hụt ấy. Or maybe let's just get back to version Vậy mi chó chơi 1.1 hoài for biết now. mà. In the story thus far, Belobog has finally emerged from the Stellaron Vậy nên shadow. tôi sẽ không roll. But there's a lot left to do. The city is going through changes. And you guys want to shed Không some banner light? nào. I heard a thing Ừ, or skip luôn two. được. Now that the Ủa, làm gì? underworld and overworld are Không, thích thì reconnected, skip luôn. things are Còn definitely heading in a better direction. One recent development, Belobog's History Museum is getting ready to reopen to the public. mấy đứa giao luôn Museum? mạnh I xong. love museums. Con này mà mạnh Don't mạnh you sim wish you sim á, could take roll. the exhibits home with you, though? The only problem is exhibits are being stolen. Anything you'd like to tell us, Melissa? Oh, wait a minute. I only just found out they had a museum. How could it have been me? I didn't say it was you. Mà nghe nói phiên bản 1.1 này hơi chát. Prime suspect. Không có Anyway, xuất in gì the hay là map Everwinter mới hay City là gì. Museum Ledger of Okay. Curiosities event, the sự Trailblazer kiện must không à? help Pela track down clues and recover the lost exhibits. Nice. Đúng Well, không có gì good mới who lắm. done it. Sounds great. Well, that's not all. The Trailblazer can take on managerial Sao responsibilities and help run the place. Huh. Gãy So sớm what does mà. that involve Gãy exactly? sớm. I'm glad you asked. The Trailblazer can do things like collect exhibits and enlist Yeah, other yes, it individuals to improve the overall The experience hell? for visitors. After achieving specific operational tiêu ngày goals, nữa they hả? can accumulate funds to Holy shit. expand the museum's exhibits and gradually unlock limited time rewards, such as stellar jade, lost crystals, and self-modeling resin. Sounds like fun. I'm sure it'll be a piece of cake.
When the limited time event is over, the museum will remain as a mode within the Uli game. đi trông coi mẹ bị bắt Trailblazers tàn can à. return to the museum at any Bro. time to check out the collection and catch up with colleagues. Để mà Of bắt đầu course, làm if cu you ly rồi đó. encounter any Từ nhà issues khai during phá the chuyển sang run cu of the ly như museum, bên please cái game G don't đó. hesitate to get in touch with the IPC. Wait, we can have the service. Gì vậy? Gotta get ahead of myself. A deep breath, Albert. Not everything is an IPC sales pitch. Thanks, Don. This is what happens if you read Hey, commercials you for a know it. living. No worries. Kinda did sound like a useful service. Maybe the IPC should look into it. Anh nào miệng biểu roll ra toàn mắt M7 Sure, our mơ roll con trailblazers are more M7. interested in the content of the new version. Dạ, đúng Let's get back M7. on track. All right. A researcher from the space station found a combat simulation program of unknown origin called Stellar Flare, which contains a series of new Bóng sự kiện challenge mà không có stages. chuyện ba. Huh? More challenges? Every stage in Stellar Gì Flare mà has a chị challenge đúng theme rồi. and Dạ bữa game này corresponding cũng special vậy á. mechanism. Trailblazers Ghê will have lắm. to think outside the box and use Mà game any này cục xúc advantages offered by the mechanisms to complete Cu the ly stage này in as hơi few hơi hơi turns as hơi cục xúc possible. xíu. Sounds like the Forgotten Hall to me. The difference with Stellar Flare is that the special mechanisms might require completely new ways of thinking about combat. For example, in some stages, using your skill doesn't consume skill points. In others, damage dealt when breaking an enemy's toughness is ngon. increased, Thà but nó the yếu đâu. enemy's toughness will be Còn đét cái immediately chưa? restored. Huh, sounds pretty cool, but I'm sure Silverwolf will take care of it in one turn. What if I haven't leveled up enough Để characters? chứ nhắc Is thì it nó- impossible nó for me ra to bây complete giờ the luôn. challenge? Don't worry. Ồ, lúc To bắt đầu assist nhắc M7 Trailblazers đâu. in completing the Bắt challenge, ngồi roll muốn every ra Stellar team Flare vui stage chứ has a xong tiện ra trial M7 miết character à. suited to the theme. You don't say. Cây I can get behind that. cái này có The thiệt Garden chiến of à. Plenty event. Recently, the cosmos has entered a turbulent cycle, and the Garden of calyxes Plenty. are unusually active. Cái này The nhân 2 reality hả? data contained within Gì them nhân has hai? grown exponentially. Ngon. Which Có means... nhân 2 nhiên liệu It để means that mà over up a nhân một. fixed time period, Cái này là phải làm Trailblazers đó. have a set number of daily attempts to obtain double the rewards from calyxes. Anh nói không thấy Leveling mà. up, here we come. The next event we're going to talk about sao? is called Lab Assistance in Đâu, anh nói Position. là mẹ cái lúc Gwen mà anh quay Sherling cho is a ông Department kia of toàn ra Implement M7 Arts không? researcher on Herta Space Station. Nhân And she's 2 ngon currently á. preparing Cái research đó là nhân 2 chứ topics gì nữa. needed for the next quarter. However, Cái sự kiện the cay đó chỉ có nhân Antimatter 2 Legion's thôi. invasion has messed up her progress. Kiểu là As a result, Gwen Sherling has asked the Trailblazer to help Hai her thì collect mình monster tranh thủ mình materials farm, for nó dễ. use in her research topic. If the Trailblazer collects and submits the experimental materials required on a given day, they can receive corresponding rewards. Nhiều I got chứ. a question, Dawn. Nhiều đấy. Fire away. Ghét luôn. These are Space Station and Belobog events, right? Aren't there any events or missions on the Xianzhou Luofu? You beat me to it. Oh. That's exactly what I was about to bring up. In version 1.1, 3 new companion missions are destined for the Xianzhou Luofu. These missions will involve Bailu, có 4 sự kiện. Yanqing, and Luo Cha. As for the Sự kiện specifics, I'm nhân vật gonna hả? keep that a secret 4 for chuyện nhân now. vật hả? We can't go spoiling all the fun, can 4 sự we? kiện. What? Not even one detail? Rare. Don, can you give us a little something? We're on the edge of our seats here. Yeah, Sự come kiện thằng on, game chính này Don. chắc gặp Jin Liu này. All right, all right. Do you guys remember the girl with the blindfold in the opening trailer? And now, young man, allow me to give you a dignified end. I was wondering who she was. Well, all I'll say is that đang nói she and the Jin Liu. Xianzhou have a complicated past. Dạ bữa And her có banner appearance on the thôi. Xianzhou leads to a Lo gì? dramatic encounter with Cloud Knight Lieutenant Yin Qing. And that's all you're getting. Sorry! Surprises are worth waiting for. I hate waiting. Oh, come Đúng hết rồi on. No, I'm afraid that's all you're getting. However, I do cái have a bên little tàu info luôn. on some other updates. Interested? Sure, I Chắc hết rồi. guess. Well, if nobody's that interested, then I suppose I'll just... Of course we're interested. What, are you crazy? Albert, you're interested, right? That's better, good boy. Nicely done, Melissa. The check-in event Gift of Odyssey will also be arriving in Đây version là thứ ai cũng mong 1.1. chờ. For the length of this version, as long as Trailblazers log in Đây là for thứ ai cũng 7 mong chờ. days, they can acquire 10 Star Rail special passes. Ê, cái phiên bản nào cũng ra vậy đâu. Nice. Ngon nghe chứ.
Version 1.1 will also see some system updates. When Trailblazers need to obtain leveling materials that only a certain type of enemy can produce, they can instantly teleport to an area where the enemy is present, as well as pinpoint the precise location of the enemy on the map with a marker. Sounds like a real time saver. Wait until you hear this. Once the enemy in question is defeated, the marker will automatically move to the location of the next enemy. After all marked enemies on a map have been defeated, Trailblazers can continue to pinpoint enemies on other maps. This process can be repeated until all daily respawn enemies of a certain type have been defeated. Oh, that's a lifesaver. I barely found my way to the studio today. There's also a small combat surprise in store. During combat, GF, trotters that have lost their way may GF randomly enter battle. As long as the trotter is defeated before it manages to flee, additional leveling materials can be obtained. Enemy geolocation and additional material opportunities. Devs, I owe you one. Last but not least, in order to help Trailblazers stay in touch, version 1.1 also has a friend chat function. So you mean, aside from helping friends through support assist, we can send them messages too? You got it. Doesn't matter if they're old companions or new acquaintances. That's the spirit of trailblazing right there. Oh, hey, Albert, what's your account? Let me add you. I need to add you. You can be my personal IPC customer service. What do you think? Hey, don't get any ideas because I nearly made up a service that doesn't exist. So you don't want to add me? Guess I'll just have to hack you. Wait a minute. We can negotiate. Yeah, I'm gonna need those account details too. Count me in. Sorry to jump on the bandwagon here, Albert, but you're a celebrity anchor for the IPC. Có bây giờ cho lý Everyone wants to be kiểu your friend. hai bên mình là có hai con rồi bên kia có hai con xong rồi đánh bút nhau đánh đồ ghê. Lái bill chắc là hơi khó nha. Cố thứ ba thấy xong rồi chụp cốt luôn. Ra tính năng có off là không biết chơi sao luôn. Có off hay là đi solo, ví dụ mình solo về team khác thì được chứ. Có kiểu anh nói đòn vậy là thì gì anh mới nói cái game tum bay này mà đi co-op kiểu đó nó đần lắm. Không, anh nghĩ là không có đâu. Bởi vì một là có chức năng PvP đấy, hai bên đấu với nhau thì đấu giao hữu rồi thì được chứ. Co-op cái kia chỉ có 10 chi viện thôi chứ làm gì có co-op mà hai bên đánh. Time flies when you're having fun. Looks like our special program. Ra hai tướng xong rồi đánh. Darn. Đó thì vui. Kiểu mày anh đi bút xong bút lộn. Ê tao bút lộn nha hoặc là mày ơi. Đu ba rồi xong rồi đi. I gotta say, we covered a lot of ground. Now I'm even more excited for the updates. Fingers crossed I get Silver Wolf. Yeah, seriously, same. Greg, how you feeling? I feel like I've got more questions than I came in with. What new directions will Lacha take the story in? Who's stealing exhibits from the museum? And what about those companion missions? Guess we'll have to find out the answers in game. Yeah. For real. As for me, well, I'm pleasantly surprised. I'd seen a lot of Yukong up to now, but this was the first time I got to understand her moves and role on the battlefield. She's so cool. I kind of want to be her. Then again, I guess I kind of am her. I had to double check there for a second, huh? Well, that's it for the Honkai Star Rail version 1.1 special program. I want to thank all you travelers for tuning in. See you on the flip side. See you in the game. Sao nếu mà ra PvP thì cái công bằng lại tướng khá là nhiều. Rồi hết rồi. You didn't think it was over, did you? Khổ mẹ. See you on 6.5. What the fuck? À 5 tháng 6. 5 6 cái quần què 7 tháng 6 mà. Rồi. HX.
Ôi, vô nhập code thôi quý vị ơi. Vô game. Oh, phép. Bảy biểu. Ở trên này có nhập code không? Yên tâm người dùng. Trong này không có chỗ nhập code. Đần vãi. Nhất là Bronya. Nó bút lên lượt luôn rồi. Quân tệ 6.5 thì nó đấm cho VL luôn. Chịu chứ biết sao. Người giàu mà. Họ có quyền. Phải là đấm mình thôi. Free to play thì chơi thế điếu nào được. Đang ngồi mới nhập được code. Đọc. Vô vết gift Honkai. Nó quay lại cái ạc này nữa. Trời ơi. Thiếu cái găng hả? Phạm một chỉ à ông ơi. Má bây giờ kiếm một món á, nó mà là cái khó. Kiếm nhiều món thì ok, nhưng mà cứ full xong rồi kiếm được một món á, cứ ra không ra được cái món mình cần, mà cứ đỡ 10 rác á thì đổ được một cái, mà chắc gì nó ra đúng cái dòng. Nếu mà cái găng thì ok á, cái găng thì dễ kiếm hơn, chứ cái giày thua. Cái giày má còn gì đâu, không đi luôn. Cốt đền bù hấp đổi thành công. Cốt thiếu. What? Mỗi đứa thêm cái. Đây. Ok chưa? Đủ bộ ngon nghẻ. Sơi. Má Phàm múc cái chỉ ấy chứ. Đây. Trời ơi, cái ngọc ưa thích luôn. Cái ngọc binh luôn má. Phạm lòi. Này là hấp luôn cái chứ. Cái này hơi tù, không có tỷ lệ sát thương. Tốc độ 4 được. Ây trời ơi, nhưng mà không có chất. Hạt này không có chất. Chỉ số này cũng đủ chơi rồi. Bây giờ 400 up luôn. Bao nhiêu rồi? 9.000. Rồi, đợi banner số bài hấp về thôi. Trong ngọc bình thường, kệ nó có được rồi không? Thì mỹ chó có bao giờ mẹ thưởng nhiều đâu. Như đây là đủ húp rồi. Đấy, mới lịch ghi bắt. 9.000 là được 60, còn 60 mấy. Chắc tới đó là nó cho thêm 600 đá nữa. Bảo trì cho 600 đá là được 9 hơn 60 nháy. Tới đó được hơn 60 nháy. Lo gì còn một tuần hơn nữa. Có máy làm nhiệm vụ ha. Thử đi thế.
2 cái 9 đá. Bạn từ từ lên thôi, lo gì. Thì nào phải vô ghép đổ nguyên liệu, không đủ, sợ không đủ. Dùng một tích lũy thi chiến hay là biết kỹ. Hết mẹ biết kỹ ở đây. Ba cái tư đá. Ủa 20 roll rồi. Có quay thì cứ EB tôi nhá. Dạ, ông chó đỏ với bill nổ bóp bóp à. Chịu ma. Cũng chỉ là 20 roll rồi má, nó nổ á, 20 roll nó nổ á. Ơi, cái chỗ này mình chưa làm à. Cái đi. Đặt 2 chấn Hime được hơn 50 roll mà chưa chạy even. Giờ chạy thôi em. Ủa even còn nhiêu đấy. 9 ngày nữa. Hết phiên bản luôn mà. Thoải mái đi. Tờ phát. Trời ơi, đi làm sự kiện mà lười. Thôi, lười thì không có ngọc thôi. Buổi sự kiện húp được 600 ngọc ấy em ơi. Làm đi. Là mất 600 ngọc đấy. Bác chưa giải đấu xong nữa. Trời ơi. Chịu rồi. Thì cái phụ xong qua chính. Không đủ. À, đi đánh cái này quên. Lên cái này trước chứ. Chạy full hết mắt rồi, còn mấy cái giải đấu thi ngày à. Nếu là ngày tôi làm hết ai ạc luôn. À. Chung cũng dễ à, đâu có khó à. Một mình em cày hai ạc anh ơi. Một ạc 49 mà 44, anh cũng đang cày hai ạc mà em. Một anh này ạc 45, ạc kia 53. Ừ. Ạc này ạc thứ hai, anh 553 rồi. Ạc 9 đến 53 có thần quân đấy. Thì mày chơi dư bất tử luôn. Tao chấp mày luôn. Tôi sẽ đem vào lên 53 nhanh thế à. Rớt mà. Rớt. Tại vì lên 50 á, nó cũng cho nhiều kinh nghiệm nữa. Nhiều kinh nghiệm hơn là 40 mấy á. Nên lên cũng giống như là lên nó cũng y chang cấp 40 rồi. Đâu khác gì đâu. Càng gấp cao càng cho nhiều.
bắt ngon. Ngon mà. Bắt đầu yếu rồi. Bút khiên đồng đội ngon đét. Tôi cũng rất sạch rồi mà chưa lên được. Hồi đó cũng hơi xả nhựa nhiều một xíu á, đi farm thánh di vật đấy. Lên nhanh hơn. Trời ơi. Chặt xong không có clip. Xài hết nhiều, còn mỗi một cục. Ui hết cục luôn rồi, đâu còn cục nào nữa. Có là cứ xài, không cần biết là còn bao nhiêu. Kia bát lại kia anh cho mặc hết phòng thủ này. Hai ông châu ấy biểu chắc mẹ ta có khi đâu. Nổ búp. 70 còn mít mà, năm mấy là gì? Game này crit ảo ma lắm. Yên tâm mày, có hai đứa mẹ. Một đứa hồi máu, một đứa bút khiên. Rồi bài ông, ok, bye con trà nhé. Sáng nay ngồi chắc lỡ rồi, ngồi like chơi luôn. Anh được nhiêu thủ rồi à? Anh chưa biết đó, anh quên mẹ tí, anh đưa coi lại. Anh nhớ là 2k trở lên đấy mà anh không biết. Anh chưa có nâng hết mà. Mới cộng 12 à. Cái ngọc với lại cái dây mới cộng 12 à. Lại đồ cũng chưa có 5 sao. Đằng này thì chưa có farm đồ cho game bắt. Rồi đi. Này anh tập trung farm cho Silly mà. Đủ. Có tỷ lệ bạo. Tấn công cái cá. Rồi. Đấy, phải nói cái này nè. Rồi, bây giờ qua đây nói cái này lại. Rồi. Còn hảo. Nhà pháo của em mới được hơn 2k 2 thủ. Ghi bát anh thì đây cũng 2k1 à. Đặt này thì chưa có nâng nhiều. Đây. Đồ thì vẫn 4 sao. Ngọc thì có. Ảo ma bác biểu mẹ quán ngọc phục thủ tức là sát thương, mẹ sát thương vô 22 16. Mày. Đúng là game bị chó khác. Mới cộng 12 thôi em, mẹ chưa cộng 15 đấy. Thêm cái phòng thủ này cũng ok, có HP. Chắc về sau anh phải thay cái dây này thành dây hiệu suất hồi năng lượng. Tại vì dây bát nó bị thiếu năng lượng khá là nhiều. Thì xong nếu mà có cái dây này mà hiệu suất á, thì anh lấy anh thay. Hiệu suất, em mà đắp cái hiệu suất này vô mà em quy liên tục luôn á, em R liên tục, anti liên tục luôn. Cứ đánh một lượt xong tới lượt thứ hai là ta có khiên liền. Em đang dùng ngọc màu là sao? Ngọc máu hả? À ngọc máu HB hả? Thì nói chung là có ngọc phòng thủ là em cứ đắp vô, em đâu cần biết chỉ số là gì đâu, có ngọc phòng thủ cứ đắp vô là được. Cái bộ này chỉ ăn được cái bút đầu thôi, cái bút sau khó ăn lắm. Cái bút sau là em phải có chính xác hiệu ứng 50%. Mà đồ nào mà chính xác hiệu ứng được lên 50% thì cũng binh đấy. Rồi sau nếu mà mấy cái này kiếm mấy cái dòng chính xác hiệu ứng này đắp vô cho nó đóng băng. Cho nó băng liên tục luôn á. Nói chung là kiếm mấy cái đồ kiểu này mà có chính xác hiệu ứng á, đắp vô càng nhiều càng tốt. Yếu ra phòng thủ á. Chịu ơi, mẹ anh farm thì nó cũng rớt nó đại chứ, anh farm đồ cho Silly nó rớt mà. Đắp đại luôn.
Đồ ba lô nè cũng chưa có nữa em ơi. Chắc là phải tuần sau anh mới đi farm cái bộ chạm không gian. Nếu mà ra bộ này thì anh hốt luôn. Chứ bên này cũng chưa có. Men thì anh cũng đang xài phòng thủ cũng có tỷ lệ sát thương. Đây cũng 2 set phòng thủ này. Má đồ à, có đâu mà đắp. Đắp đồ đắp đại à. Giờ lo non cho Silly trước à, tính sau. Lo gì. Ra mà phòng thủ thế à? Ai biết. Tự ra chứ anh đâu biết đâu. Phòng thủ đồ có hết, HP đồ có hết á. Trời ơi. Mình đem còn tấn công này. Game này gacha như vật này em. Lúc ra lúc không thôi. Anh xui à. Ra xui thì mẹ ra cái đánh như vật đó ra cái thứ gì mà mình cần thì nó lại ở bên cái khác. Ví dụ tấn công tỷ lệ sát thương thì ở bên cái set phòng thủ. Còn cái set kia ra thì còn phòng thủ không, set tấn công thì còn phòng thủ không mà. Gacha này chưa khổ vì gacha thánh như vật. Đồ điếc. Giờ có đi farm nâng đột phá này. Thằng bạn của em ngày qua mới roll ra queo đó. Ở banner thường á. Ngon. Xấu quá. Ngon á. Rồi. Chiều nay farm tiếp. Nói cái danh đường cứ bút mỗi con ba lô của Credit đây. Hả? Phải. Danh đường gì vậy? À không độn hả? Ủa đang bút săn bắn với tri thức mà. Cầm nhà khai phá bút thủ hả? Con ba lô vẫn ngon hơn. Đúng rồi. Hồi đó ngày qua đây còn ba lô xong cuối cùng nó ra bị queo. Bút thủ thì này là bút thủ với khiêu khích mà chưa đau gì hết. Người mấy bảo hộ nhiều lắm. Không đủ nguyên liệu luôn á. Chán quá. Game này trầm cảm lắm. Chơi mấy game đi chó nào mà em bị trầm cảm mấy lần rồi. Từ từ nó quen.
Thằng này cắt xong rồi. Ổn rồi đó. Trời ơi, thiếu 2 điểm. Tú. Để thêm một lần dưa ăn. Xong. Chắc là đủ ha. Tuần sau là chắc là đủ một cái battle pass rồi. Kiếm người đầu tư. Về 50k lấy battle pass. anh cũng phải tháng sau anh mới nạp được battle pass rồi. Hết rồi. Cấp 45. Thiếu 50k, 150. Từ một cái battle pass là 230 mấy đúng không? Cũng nhận game này á phải chơi battle pass em mà. Không có battle pass là đói nguyên liệu ác. Luôn, nó như game sinh vậy á, game sinh thời đầu ấy. Không có battle pass là đuối, không chơi được. Chơi là phải thua tụi kia, tụi có battle pass nó nhỉnh hơn rất là nhiều. Vừa cho credit nè, vàng nè, vừa cho kinh nghiệm. Với lại kinh nghiệm để up vũ khí với lại nhân vật luôn ấy. Ngon váy tiêu. Cho mẹ nhựa nữa đúng không? Cho nhựa để đi farm nữa cơ. Cứ mỗi cấp đầu nó cho 2 cục nhựa level 5, 25, một cục, 2 cục nhựa nữa, tổng cộng là 6 cục ấy. 6 cục nhựa, chưa kể mấy cục ở trên nữa. Cho mấy nguyên liệu này mới quan trọng này đó. Up cái thẻ battle pass nữa. Ui. Nạp ngồi 200k em biết mà có khác bên. Nạp ngồi thì vô mấy cái shop uy tín nạp. Shop bên thứ ba đồ ăn cái. Ba cái bắt đầu game là phải mua chứ không là đuối. Đúng rồi. Nghiện roll nè. Thôi giờ roll là cút đấy. Giờ roll là đi đấy. Giờ roll là đi ấy. Ai mượn nhờ. Dạ. Ăn cơm chiều đi học. Ok bye em nhé. Không trưa rồi. 11 giờ rưỡi rồi. Bye bye mọi người. Dạ. Anh cũng off luôn đi. Chúc mọi người chơi game vui vẻ nha.